Madame Bang tuyên chiến Việt Nam, treo thưởng tiền tỷ, Thái Lan quyết vô địch không cần cầu thủ nhập tịch. Madame Bang đang làm tất cả những gì có thể để đưa Thái Lan trở lại ngai vàng bóng đá Đông Nam Á sau khi chứng kiến thành tích thi đấu của đội nhà. Chủ tịch FAT Noel Phan Lam Sam, thường được gọi là Madame Bang, thưởng cho đội tuyển Thái Lan 2 triệu bạc, khoảng 1,6 tỷ đồng. Điều này trực tiếp tạo động lực cho các cầu thủ và liên tục nhấn mạnh mục tiêu vô địch ASEAN Cup 2026. Bà còn quyết định miễn phí vé xem cho các trường học, học viện bóng đá có nhu cầu đưa học sinh, cầu thủ trẻ tới sân Rajamangala theo dõi trận đấu giữa Thái Lan và Singapore tại bán kết lượt về AFF Cup 2026. Nhưng điều khiến câu chuyện này trở nên đáng chú ý hơn, rất nhiều lại nằm ở một lựa chọn tưởng như rất đơn giản. Thái Lan không muốn đi theo con đường nhập tịch cầu thủ như Việt Nam. Cầu thủ nhập tịch không có gốc gác thì sẽ không đại diện cho bản sắc Thái Lan, Việt Nam và nhiều đội tuyển trong khu vực đang theo đuổi mô hình nhập tịch cầu thủ. Nhưng Thái Lan sẽ chỉ làm vậy với những cầu thủ mang dòng máu Thái và Thái Lan sẽ vô địch giải đấu mà không cần bất kỳ cầu thủ nhập tịch nào. Đây là lời tuyên chiến trực diện nhắm vào định hướng phát triển của các đối thủ lớn trong khu vực, đặc biệt là Việt Nam. Madame Bang muốn chứng minh một điều mang tính nguyên bản. Thai League và hệ thống đào tạo của xứ Chùa Vàng vẫn đủ sức sản sinh ra những nhà vô địch mà không cần vay mượn sức mạnh từ bên ngoài, ngoại trừ nguồn lực Thái Kiều vốn mang sẵn dòng máu quê hương. Trong khi Việt Nam đang tận dụng những cầu thủ đủ điều kiện khoác áo đội tuyển để gia tăng sức mạnh, Madame Bang muốn chứng minh rằng Thái Lan vẫn có thể cạnh tranh bằng chính những cầu thủ mang dòng máu Thái, kể cả những người đang trưởng thành và thi đấu ở nước ngoài. Nghe có vẻ chỉ là một khác biệt về chính sách nhân sự, nhưng phía sau đó lại là cả một cuộc tranh luận về cách một đội tuyển Đông Nam Á nên xây dựng sức mạnh trong bóng đá hiện đại. Và thời điểm Madame Bang đưa ra những thông điệp ấy cũng không thể xem nhẹ. Việt Nam vừa tạo ra một chiến thắng khiến cả khu vực phải chú ý khi đánh bại Malaysia 2-0 ngay trên sân khách ở bán kết lượt đi ASEAN Cup 2026. Một trận đấu mà Việt Nam không cần kiểm soát bóng, vượt trội hay liên tục tấn công vẫn có thể khiến đối thủ phải nhận 2 bàn thua. Trong khi đó, Thái Lan cũng đang cho thấy họ chưa hề đánh mất vị thế của một ông lớn Đông Nam Á. Đội bóng xứ Chùa Vàng toàn thắng vòng bảng và tiếp tục đánh bại Singapore 3-1 ở bán kết lượt đi. Qua đó, tạo lợi thế rất lớn trước trận lượt về. Nếu cả Việt Nam và Thái Lan cùng hoàn thành nhiệm vụ, một trận chung kết trong mơ hoàn toàn có thể xảy ra. Và nếu điều đó thực sự trở thành hiện thực, câu chuyện sẽ không chỉ là Việt Nam gặp Thái Lan, đó sẽ là cuộc đối đầu giữa hai cách làm bóng đá. Một bên là Thái Lan của Madame Bang muốn dựa vào nền tảng cầu thủ bản địa và những cầu thủ có gốc Thái ở nước ngoài. Một bên là Việt Nam của Kim Sang Sik đang kết hợp thế hệ cầu thủ trưởng thành từ hệ thống đào tạo trong nước với những cầu thủ nhập tịch có chất lượng để tạo thêm chiều sâu cho đội tuyển. Một bên muốn chứng minh rằng bản sắc vẫn đủ để tạo nên sức mạnh. Một bên cho rằng trong bóng đá hiện đại, miễn là cầu thủ đủ điều kiện pháp lý và đủ khả năng đóng góp, nguồn lực nào cũng có thể được tận dụng. Nghệ thuật xây dựng lực lượng của hai đội tuyển cũng phản ánh chính xác những tuyên bố trên truyền thông. Thái Lan dưới sự dẫn dắt của bộ máy quản lý hiện tại lấy sự đồng đều về mặt tư duy làm điểm tựa. Nhờ việc các cầu thủ đều trưởng thành từ một môi trường bóng đá có triết lý tương đồng, Thai League hoặc các học viện liên kết ở châu Âu, đội bóng xứ Chùa Vàng vận hành như một cỗ máy trơn tru. Họ không phụ thuộc vào bất kỳ cá nhân kiệt xuất nào. Sự nguy hiểm của Thái Lan nằm ở khả năng xoay tua và hoán đổi vị trí linh hoạt. Trong khi đó, việc sở hữu các nhân tố nhập tịch và Việt kiều chất lượng cao lại mang đến cho tuyển Việt Nam những điểm nổ chiến thuật hoàn toàn khác biệt. Trong các thế trận bế tắc, sự vượt trội về tranh chấp đôi mươi, khả năng tì đè hay những tình huống xử lý cá nhân đẳng cấp từ các nhân tố mới chính là chìa khóa để giải mã những hàng phòng ngự lì lợm nhất. Sự kết hợp giữa tinh thần chiến đấu, kỷ luật của cầu thủ nội và sự sắc bén của các ngôi sao bổ sung đang tạo ra một tuyển Việt Nam khó lường hơn bao giờ hết. Sự thay đổi của đấu trường Đông Nam Á, cuộc lột xác mang tên nhập tịch. Để hiểu vì sao tuyên bố của Madame Bang lại tạo nên sức nặng lớn đến vậy, chúng ta phải nhìn vào bức tranh toàn cảnh của bóng đá Đông Nam Á hiện tại. Khu vực này đang trải qua một cuộc dịch chuyển chưa từng có. Indonesia đã tạo nên một cơn địa chấn thực sự khi châu Âu hóa toàn bộ đội hình bằng dàn cầu thủ gốc Hà Lan, giúp họ tiến thẳng vào các vòng knock-out, châu lục và đe dọa vị thế của các ông lớn truyền thống. Chính làn sóng đó đã buộc các nền bóng đá như Việt Nam hay Malaysia phải điều chỉnh chiến lược để không bị bỏ lại phía sau. Việc Việt Nam cởi mở hơn với các nhân tố chất lượng cao là phản ứng tự nhiên trước một môi trường bóng đá đang thay đổi quá nhanh. Trong bối cảnh tất cả các đối thủ đều đang tìm cách đi tắt đón đầu, việc Madame Bang công khai chọn con đường ngược lại, đứng ngoài làn sóng nhập tịch ngoại quốc, giống như một cái tát vào xu hướng chung. Đó là sự đặt cược lớn nhất của bóng đá Thái Lan vào sức mạnh nội tại. Nếu thành công, họ sẽ chứng minh được vị thế độc tôn của một nền bóng đá phát triển tự chủ. Nhưng nếu thất bại, Thái Lan sẽ phải đối mặt với nguy cơ tụt hậu trong một khu vực đã không còn chơi theo những quy tắc cũ. Nhưng có một điều rất dễ bị bỏ qua. Madame Bang không chỉ nói về bóng đá, bà đang đặt cược bằng chính uy tín của mình.
Khi một người đứng đầu liên đoàn công khai đặt mục tiêu vô địch, đưa ra những khoản thưởng lớn và xây dựng một hình ảnh rất quyết liệt quanh đội tuyển, áp lực cũng sẽ tăng theo. Nếu Thái Lan vô địch, tất cả sẽ trở thành bằng chứng cho thấy chiến lược của Madam Bang đang đi đúng hướng. Nhưng nếu họ thất bại, những câu hỏi khó chắc chắn sẽ xuất hiện. Tiền thưởng có thực sự tạo ra khác biệt? Việc không sử dụng những cầu thủ nhập tịch có khiến Thái Lan tự giới hạn nguồn lực? Và quan trọng nhất, liệu bóng đá Thái Lan có còn đủ sức duy trì vị thế số 1 Đông Nam Á trong một khu vực đang thay đổi quá nhanh? Còn Việt Nam cũng đang đứng trước một bài kiểm tra tương tự. Chính sách sử dụng cầu thủ nhập tịch có thể giúp đội tuyển tăng chất lượng ngay lập tức, nhưng nó không thể thay thế hệ thống đào tạo trẻ. Một vài cầu thủ giỏi không thể tự mình biến một đội bóng thành nhà vô địch. Điều quyết định vẫn là cách huấn luyện viên xây dựng chiến thuật, cách các cầu thủ phối hợp và khả năng vượt qua áp lực ở những trận đấu lớn. Chiến thắng 2-0 trước Malaysia cho thấy Việt Nam đang sở hữu một thứ rất quan trọng, khả năng thắng ngay cả khi trận đấu không diễn ra theo cách mình muốn. Đó cũng chính là lý do câu chuyện Madam Bang trở nên hấp dẫn vào lúc này. Bà đã treo tiền tỷ. Thái Lan đã tiến rất gần trận chung kết. Việt Nam cũng đang có lợi thế lớn trước Malaysia. Hai đội đều đang đứng trước cánh cửa tiến vào trận đấu cuối cùng. Và nếu cánh cửa ấy mở ra, những phát biểu về nhập tịch sẽ không còn nằm trên mặt báo nữa. Chúng sẽ được đặt lên bàn cân bằng chính kết quả trên sân. Cuộc đấu trí trên băng ghế huấn luyện. Phía sau thông điệp của Madam Bang còn là màn đấu trí vô cùng thú vị giữa hai chiến lược gia. Huấn luyện viên Kim Sang-sik nổi tiếng với sự điềm tĩnh, lì lợm và khả năng đọc trận đấu nhạy bén. Ông không sa vào những cuộc tranh luận truyền thông, không bị cuốn theo những tuyên bố của đối thủ. Sự im lặng của chiến lược gia người Hàn Quốc là lời đáp trả đáng sợ nhất, bởi ông dồn toàn bộ sự tập trung vào việc tối ưu hóa đội hình và khắc chế điểm yếu của đối phương. Trong khi đó, ban huấn luyện Thái Lan phải gánh trên vai trọng trách biến những lời tuyên bố của Madam Bang thành hiện thực trên sân cỏ. Họ không chỉ đấu với Việt Nam mà còn phải đấu với sức ép đến từ sự kỳ vọng tuyệt đối của khán giả nhà. Chỉ một sai lầm nhỏ trong tính toán chiến thuật cũng có thể khiến chiến dịch truyền thông rầm rộ của Madam Bang sụp đổ. Madam Bang có thể dùng tiền để tạo động lực, Việt Nam có thể dùng chính sách nhập tịch để tăng chất lượng. Nhưng không ai có thể mua trước được chiếc cúp. Cuối cùng, tất cả vẫn phải được quyết định bằng 90 phút bóng đá. Và câu hỏi lớn nhất lúc này là, nếu Việt Nam và Thái Lan thực sự gặp nhau ở chung kết ASEAN Cup 2026, liệu Madam Bang có thể chứng minh rằng Thái Lan không cần cầu thủ nhập tịch vẫn đủ sức đánh bại Việt Nam, hay chính Việt Nam sẽ biến tuyên bố ấy thành áp lực ngược lên bóng đá Thái Lan? Đó sẽ là 90 phút nảy lửa và đáng chờ đợi nhất của bóng đá khu vực trong nhiều năm trở lại đây. Trận đấu đó sẽ đưa tất cả về lại giá trị nguyên bản của bóng đá, nơi chiến thuật, thể lực, tinh thần đồng đội và bản lĩnh ở những thời điểm quyết định mới là thứ duy nhất phân định thắng thua. Lòng tự tôn thuần thái của Madam Bang liệu có đủ sức đè bẹp sự thực dụng lạnh lùng của Việt Nam? Hay chính Việt Nam sẽ dùng kết quả trên bảng tỷ số để biến những tuyên bố hùng hồn từ Bangkok thành cơn bão áp lực đè nặng lên nền bóng đá xứ Chùa Vàng? Mọi câu trả lời sẽ chỉ xuất hiện khi tiếng còi mãn cuộc của trận chung kết chính thức vang lên.